Hello anh em, Fake Rider in the house. In the basement thì có house. Basement. Hôm nay tự nhiên hứng lên anh em rủ nhau 6 giờ, bây giờ bao nhiêu? 6 giờ 15 phút ha. Đi ăn sáng cà phê đồ. Đi ăn sáng cà phê sớm quá. Ok rồi, bây giờ anh em đi ha. Nổ máy. Đồng hồ này của mình quên sạc pin rồi. Thành ra là nó chết vậy bữa nay. Để dưới hầm gửi xe ấy. Mình không có để ý, quên mất. Thì nó chết mấy bữa nay rồi. Để xong ngày hôm nay đi xong rồi về mình sẽ sạc pin. Xăng cũng gần hết, xăng hết, điện hết, cái gì cũng hết, tiền hết luôn. Lâu mới dậy sớm, xong rồi đi ride sớm cùng anh em này, cảm giác nó khác bọt quá. Bình thường là một là cuối tuần ấy thì cũng phải 9-10 giờ sáng mới gặp nhau. Phải 9-10 giờ sáng mới gặp nhau, mới đi ride cùng nhau. Còn hôm nay khoảng 6 giờ đã gặp nhau rồi. Rất là khác bọt luôn. Lâu lần ha. Chứ tụi mình thức khuya mà sáng nào cũng dậy sớm đi ride như thế này là không được đâu anh em. Tôi ngủ chết. Bọn mình cũng muốn ngủ sớm ấy chứ, nhưng mà thực ra là đang mỗi người một công việc và cũng đang hơi nhiều việc ấy. Còn làm thêm mảng video nữa thứ. Hả? 1 phút. Thì 1 phút. 1 phút đứng trước mặt em, 1 phút nói ra lời chưa nói, 1 phút mạnh mẽ từ anh, ta vẫn sẽ chung lối đi. Do anh bảo vệ nhây. 15 có mặt tại Goldview đồ. Bây giờ là mấy giờ rồi? 6:30 rồi. Ý, có 15 phút làm gì căng. Nào giờ đi đổ xăng phải không? Rồi đi set up trước đi, set up trước đi.
Có xăng thì anh kia anh sẵn qua rồi tới rồi. What's up anh em? Hôm nay mình đi ra buổi sáng. Trời rất là đẹp. What's up man? Sáng anh quay. What's up? Hello. Ây da. Đau quá. Quay video phía thề nè. Quên. Người văn minh. Nắng vàng chiếu trên từng hàng cây. What the hell? Let's go. Ủa, mua đồ ăn sáng này. Đúng rồi, anh lớn cẩn thận má, mua đồ ăn sáng cho mấy em. Có nhiều tiền đâu. Đấy, thanh niên kia cũng đang đeo GoPro giống mình. Ok, thì chắc mình cũng nên giải thích là đi ride là gì ha. Thực tế ra là đi ride ấy, là gì? Ride là lái. Mà đi ride thì đi lái xe. Mà đa phần ride solo hoặc là ride với mấy anh em. Đủ. Ride solo thì mình đi một mình, cứ cầm con xe lên và đi thôi. Đủ. Mà thường thường team mình thì định nghĩa đi ride nó sẽ là đi một vòng thành phố, xong rồi mấy anh em tụ tập ngồi lại chỗ nào đó để mà chém gió chill chill với nhau. Thế thôi, đơn giản. Buổi sáng hôm nay cũng là một buổi gọi là đi ride như thế. Anh em mình cùng nhau lái xe qua một chỗ, xong rồi ngồi xàm hay là làm quay phim gì đó. Các bạn để ý, anh Nghĩa mới lên fairing. Đi ride qua quận 2. Let's go. Quá anh em. Giờ sáng xách xe ở đây ngồi nhìn nhau này hả? Thế thôi. Hả? Cuộc đời đơn giản như là những niềm vui như thế này thôi. Hôm nay đi ride như vậy là đủ rồi đó. À. Về thôi. Về thôi. Về đi làm thôi. Cơm áo gạo tiền nhà không lo. Ra đúng đợi. Đây sự thật đây anh em. Sáng nay cứ nói là dậy sớm đi cà phê ăn sáng. Thực ra đây ăn sáng của tụi mình đây, ăn lề đường.
Thì thực ra sáng hôm nay ấy đi ấy, mục đích ấy không phải là đi chơi cho vui, mà anh em dậy sớm tranh thủ để quay đi video review tiếng bô xe đó. Mà lý do tụi mình dậy sớm không phải là để thành công đâu, mà để tí nữa 9 giờ là thằng Minh nó phải đi làm, với cả để đỡ làm phiền người ta. Bây giờ sáng sớm không có ai đó, sự thật đây nha. Ăn sáng đây nha, còn cà phê tí tính sau. God damn, bro. Damn. Đây, thu gom rác. Ăn uống rồi dục đây. Cầm đi. Dục luôn đi. Mang lên công ty dục đi. Dục luôn đi. Mang lên công ty dục. Đấy, xong một buổi sáng là đi về. Bây giờ mới là thật sự đi ăn sáng cà phê này. Hay qua gần công ty cà phê không? Hay là muốn qua quận 7? Qua công ty cũng được. Qua công ty hỏi thằng Minh xem nó có đi không. Nó muốn cúp làm đấy. Quá rồi anh em ạ. Dậy sáng sớm, xong rồi chưa ăn uống gì cả, đi quay. Dậy từ 6 giờ đi quay. Bây giờ là gần 9 giờ rồi. Bây giờ là phải kiếm cái gì cho bụng đã, chứ vừa khát vừa đói này. Đấy, đi hy sinh vì nghệ thuật nhá. Anh em nhớ ủng hộ kênh của tụi mình ha, để cho tụi mình có thật nhiều động lực cũng như là thật nhiều nguồn năng lượng để làm những cái content tốt hơn. Cái vlog này thì tụi mình dậy sớm, xong rồi tụi mình đi quay cái video tiếng bô xe, rồi quay video review cái đồng hồ đo áp suất lốp. Thì tụi mình sẽ gắn link ha, đều gắn link ở trong cái vlog này. Thì anh em nhớ để ý theo dõi và ủng hộ tụi mình nhiều hơn ha. Ok. Rồi, chắc là mình cũng xin phép kết thúc cái vlog này tại đây. Anh em nếu thấy hay thì ấn like, share, subscribe. Và hẹn anh em trong một cái video sớm nhất. Bye bye anh em. Peace.